Thưa các bạn, nhà thơ Markovsky từng nói: trên đời này có những điều chỉ có thể giải quyết được bằng thơ. Olga Begun của thi ca Nga có thể chứng minh cho điều đó. Sinh ra, lớn lên, rồi yêu với ngang dọc chiến tranh, khổ đau, đổ vỡ. Nhưng thơ Olga Begun chỉ thấm đẫm những yêu thương, vị tha, nhân hậu. Nhiều thế hệ người Việt đã yêu thơ bà hết mình, như bà từng hết mình yêu nước Nga, yêu thơ. Có người yêu thơ bà đến mức không còn chỗ cho một nhà thơ nữ nào khác. Có những cuốn sổ chép thơ ngót nghét một đời người chỉ dùng để chép thơ bà. Đã rất nhiều người giới thiệu thơ Olga Begun. Những bài thơ đi cùng năm tháng cũng xin có lần được làm điều đó. Những bản dịch từ tiếng Nga, ba bài thơ sau đây của bà là của nhà thơ bằng Việt. Đó là những bản dịch khó có thể hay hơn. Không để em nhớ lại chuyện ngày quá khứ, khúc hát ngây thơ một thời thiếu nữ, ngôi sao cháy bùng trên sông Neva. Năm tháng đắng cay hơn, năm tháng ngọt ngào hơn, em mới hiểu bây giờ anh có lý. Dù chuyện xong rồi, anh đã xa cách thế. Em hát khác xưa rồi, khóc cũng khác xưa. Lớp trẻ lớn lên lại hát theo ta, lại nhấp vị ngọt ngào thuở trước. Vẫn sông Neva, chiều tà, ánh nước, nhưng nghĩ cho cùng, họ có lỗi đâu anh. Mùa lá rụng. Những đàn xếu bay qua, sương mù và khói tỏa, Moscow lại đã thu rồi. Bao khu vườn như lửa trói người, vòm lá sẫm ánh vàng lên rực rỡ. Những tấm biển treo dọc trên đài lộ, nhắc ai đi qua dù đầy đủ lứa đôi, nhắc cả những ai đi cô độc trên đời, tránh đừng động vào cây mùa lá rụng. Ôi trái tim tôi, trái tim của một mình tôi, đập hồi hộp giữa phố hè xa lạ. Buổi chiều kéo lang thang trong mưa gió, khẽ rung lên bên khung cửa sáng đèn. Ở đây tôi cần ai khi xuôi ngược một mình? Tôi có thể yêu ai, ai làm tôi vui sướng? Tránh đừng động vào cây mùa lá rụng, nhắc suốt đường cũng chỉ bấy nhiêu thôi. Nếu không còn gì ao ước ở trong tôi thì có nghĩa chả còn gì để mất. Anh từng ở đây, từng là người thân nhất, sao phút này làm người bạn cũng không. Tôi chẳng hiểu vì sao cứ ngùi ngẫm trong lòng rằng tôi phải xa anh vĩnh viễn. Anh, con người không vui, con người bất hạnh, con người đi cô độc quá trên đời. Thiếu cẩn trọng chăng, hay chỉ đáng nực cười? Thôi hay biết kiên tâm, mọi điều đều phải đợi. Dịu dàng quá, dịu dàng không chịu nổi, cơn mưa rơi thầm thĩ lúc chia ly. Mưa tối rầm, nhưng ấm áp nhường kia, mưa run rẩy trong ánh trời lấp lóa. Anh hãy cố vui lên, con đường hai ngả, tìm hạnh phúc yên lành trong ấm áp cơn mưa. Tôi ra ga, lòng lặng lẽ như xưa, một mình với mình thôi, không cần ai tiễn biệt. Tôi không biết nói cùng anh đến hết, nhưng bây giờ còn phải nói gì thêm. Cái ngõ con đã tràn ngập màu đêm, những tấm biển dọc đường càng thấy trống. Tránh đừng động vào cây mùa lá rụng.
ngôi nhà cũ của tôi. Tôi đã sống bao năm ở ngôi nhà ấy, cho tới mùa đông thành phố bị bao vây. Những ô cửa chiều tà đến bây giờ lại thấy ánh đèn hồng lên rạng rỡ sum vầy. Chỉ cần nhìn lại những ô cửa cũ, tôi nhớ liền những năm tháng chiến tranh, những căn phòng thân quen tôi từng sống với người yêu. Ai ở đó bây giờ chẳng rõ. Ai sẽ lại chiều chiều đặt tay vào nắm cửa, những mảng giấy bồi phơn phớt đã thay chưa? Màu giấy bồi xanh chi chút từ ngày xưa, tôi có thể nhận ra ngay từ bên ngoài cửa sổ. Cái ấm áp hội hè ở đó làm thức tỉnh trong tôi ánh sáng đã từng quên. Ánh sáng này bỗng khiến tôi tin nhà ấy hẳn chỉ gồm những người tốt lành và cởi mở. Nhà có cả tiếng cười trẻ nhỏ, có khuôn mặt thanh niên đang đổ dễ yêu thương, có bác đưa thư thường đến luôn luôn, hẳn chỉ mang toàn những tin vui thích. Ngày lễ hội ở đây khá ồn ào rậm rịch, những bạn bè hồn hậu thủy chung. Tôi cầu chúc xiết bao cho chủ nhà hạnh phúc, nơi một thời xưa tôi vất vả vô cùng. Nhưng nếu lỡ một hôm nào đó tuyết êm du lấp lánh giữa hoàng hôn, tôi chẳng ở đâu yên vì tràn đầy nỗi nhớ, kỷ niệm trong tôi như lửa đốt bồn chồn, thì xin hãy cho tôi gõ cửa, tôi về lại nhà tôi trên thềm cũ lòng mình. Như trên nẻo đường chiến tranh, tôi ghé xin miếng nước, cần phút nghỉ chân giữa cả chặng hành trình. Xin đừng ai chế trách tôi vô ý, hãy san sẻ cho tôi lòng tin cậy chân tình. Vì tôi nhớ mọi điều, vì tôi tin hạnh phúc, tôi đâu có lạ xa với nhà cũ của mình. Ba bài thơ rất hay của Olga Begun, phải không các bạn? Cảm ơn các bạn.